kia dáng em sao yêu kiều. Có em đời long lanh tiếng ca, có em đùa lung linh hoa lá, có em người sức sống chưa tràn, là đóa hoa tươi dâng đời. Trong sâu lắng tâm hồn ta còn biết mộng mơ, trong sâu lắng tâm hồn ta còn khát khao. Tình em dâng hiến cho đời, tình em mang đến cho người, tình yêu đời luôn trao dâng cùng năm tháng. Nắng xuân vàng long lanh thế gian, gió xuân đùa bâng khuâng hoa lá, tiếng ai cười sức sống chưa tràn, kìa dáng em sao yêu kiều. Có em đời long lanh tiếng ca, có em đùa lung linh hoa lá, có em người sức sống chưa tràn, là đóa hoa tươi dâng đời. Trong sâu lắng tâm hồn ta còn biết mộng mơ, trong sâu lắng tâm hồn ta còn khát khao. Tình em dâng hiến cho đời, tình em mang đến cho người, tình yêu đời luôn rực cháy trong tim hồng. Làn sương e ấm hoa bừng sắc thắm, hồn nhiên khoe sắc như ngàn cánh bướm. Bao tố gió mưa không nhòa sắc thương, thắp mai ánh sáng cuộc đời vui. Nắng xuân vàng long lanh thế gian, gió xuân đùa bâng khuâng hoa lá, tiếng ai cười sức sống chưa tràn, kìa dáng em sao yêu kiều. Có em đời long lanh tiếng ca, có em đùa lung linh hoa lá, có em người sức sống chưa tràn, là đóa hoa tươi dâng đời, là đóa hoa tươi dâng đời. Nắng xuân vàng long lanh thế gian, gió xuân đùa bâng khuâng hoa lá, tiếng ai cười sức sống chưa tràn, kìa dáng em sao yêu kiều. Có em đời long lanh tiếng ca, có em đùa lung linh hoa lá, có em người sức sống chưa tràn, là đóa hoa tươi dâng đời, là đóa hoa tươi dâng đời. Em phá kỷ lục của anh Đồng rồi, 1.200 điểm. Đang giờ làm việc khùng hay sao mà rú lên vậy? 1.200 điểm mà không mừng sao được. Đang giờ làm việc đọc tạp chí thời trang thì sao? Nhưng mà tôi không có rú lên gì cô. Coi thời trang mà rú lên có mà thời trang set. Xem thử coi ngã phê rùi tới đâu rồi. Siêu chưa? Em còn phải chơi tiếp. Em đã nắm được quy luật quá giải rồi. Cho viên tím ở gốc ra là được một hàng 7 viên rồi. Nếu không bí đó. Đừng có nói. Mặt em trên tay anh rồi mà. Mỹ Dung. Đúng là Mỹ Dung. Ở ngoài đẹp hơn trong hình. Chào anh. Có chuyện gì vậy cô? Dạ thưa anh, em đến gặp chú Ba. Mời cô vào. Dạ. Sáng nay anh Ba đi họp, ủy quyền tôi tiếp khách. Dạ. Mời cô ngồi. Dạ thưa anh, em được giới thiệu về viện làm thư ký cho chú Ba. Từ ngày thành lập viện tới giờ chưa có đời viện trưởng nào cần thư ký riêng cả. Với lại đây là viện khoa học, nếu có tuyển người thì tiêu chuẩn kiến thức cao lắm em à. Nè, em là Mỹ Dung, hoa hậu thể thao phải không? Dạ, nhưng chuyện hoa hậu thì lâu rồi. Vụ thư ký riêng tôi có nghe anh Ba nói sơ, nhưng chủ ý của anh Ba là xin một thư ký nam. Nay người được giới thiệu đến lại là nữ. Tôi không biết anh Ba có hướng giải quyết sao đây.
Sáng nay anh ba bận họp hết buổi sáng, đầu giờ chiều mới tới viện. Có giấy tờ gì cô cứ để lại, tôi sẽ trao đổi với anh ba. Về giấy tờ của em, nếu như chú ba đồng ý nhận, tổ chức ủy ban sẽ chuyển qua. Còn bây giờ xin phép anh em về, đầu giờ chiều quay lại. Rất tiếc, cô thông cảm vậy nghe. Có gì đâu anh. Chào anh em về. Chào Hẹn cô. gặp lại. Chào các chị. Chào. Chào anh. Chào cô. Về ha. Ê, nhỏ này mới nhìn thấy choáng, nhìn kỹ thấy cũng thường. Nếu mà không trang điểm, có khi còn trơ. Người ta nói đàn ông không râu bất nghì, đàn bà vú nhỏ lấy gì nuôi con. Nhưng mà nó đâu có nhỏ. Nhỏ hơn mình. Hình nó nhiều lắm. Mà nè, viện đang hô hào giảm biên chế cả năm nay, sao giờ vẫn lấy thêm người? Cái đó phải hỏi viện trưởng. Có một dạo nghe nói con nhỏ này nó lấy Mỹ, sau đó qua Mỹ định cư một thời gian, rồi không biết vì lý do gì mấy năm gần đây lại thấy xuất hiện trên sàn diễn thời trang. Đám người mẫu hoa hậu thay chồng thay bồ như là thay áo, có gì là lạ. Mà anh Đồng cũng dở nữa, lẽ ra phải giữ nó lại, khai thác lý lịch và hậu trường của thế giới người mẫu, có phải hay hơn không? Muốn biết hả? Nè, hình của nó đầy ở trỏng á, muốn biết mở ra mà coi. Tôi chỉ sợ điều tốt đẹp thì ít, mà tai tiếng thì nhiều. Đây nữa nè. Con Mỹ Dung hồi chưa lấy Mỹ, nổi tiếng là thiện xạ, chuyên bắn tỉa các đại gia vừa mới phất. Nhiều vụ các tay chơi còn thanh toán nhau vì nó. Cô nói làm sao chứ? Vừa rồi trả lời phỏng vấn trên báo Tết, cô ta nói là rất buồn vì mọi người chỉ nhớ đến cổ là hoa hậu thể thao, người mẫu, mà quên đi cô ta là một cử nhân khoa học. Thôi đi ông ơi, mấy đứa này nói diễn mà ông cũng tin nữa sao? Sắc đẹp thời kinh tế thị trường là vốn tự có siêu lợi nhuận. Chỉ có đứa ngu mới đâm đầu vô khoa học để nhận đồng lương 3 đồng 3 cọc như vậy nè. Đó, nó cũng trả lời trong cái bài báo đó là nó chưa có đối tượng. Nhưng mà thực tế thì sao? Cả nước biết là nó lấy Mỹ. Ba cái tin này nè, đọc trong mấy tờ báo tỉnh mà giao cho tư nhân làm á thì biết ngay. Chứ đâu phải là dư luận đồn đại lung tung đâu. Vậy mà em nghe nói con nhỏ này con nhà trí thức hẳn hoi, ngay từ thời sinh viên đã tự kiếm sống, thuê hẳn một căn hộ trong cư xá, ở một mình, không lệ thuộc vào gia đình. Chuyện đó là hồi trước khi lấy Mỹ. Thử hỏi, con nhà tử tế không có gì trục trặc, ai lại bỏ nhà ra đi? Mà nghe nói căn hộ đó là của một gã Hồng Kông bao, chứ sinh viên lấy tiền đâu thuê nhà. Chết thiệt, phẩm chất đen tối như vậy mà mấy cha tổ chức ủy ban giới thiệu về viện, thiệt là quan liêu hết sức. Bộ mấy chả tưởng đây là viện ô nhiễm môi trường chắc. Và người bị ô nhiễm đầu tiên là viện trưởng Ba Điền. Anh Nguyên, không có ý kiến gì về người đẹp sao? Nếu cô ta làm việc ở đây, tôi chỉ quan tâm cô ta làm việc ra sao, chứ không để ý đến chuyện khác. Chết rồi, đang tính lập kỷ lục cao nhất viện, mãi lo nói chuyện người đẹp, lỡ tay làm rối điểm hết rồi. Anh Nguyên, làm ơn chỉnh lại giùm em với. Xin lỗi, tôi đang rất bận. Hình như Mỹ Dung người mẫu phải không? Đúng rồi, nhìn ở ngoài đẹp hơn trong hình. Ngó cái gì vậy? Tụi con vừa thấy Mỹ Dung người mẫu ở trong viện ra. Cái cô ốm nhôm ấm chắc vừa đi ra đó hả? Dạ. Ông Tây cùng đi đáng tuổi cha. Chắc là ông chồng Mỹ mà dư luận vẫn bàn tán. Người như vậy cặp với chả uổng cả đời. Thời buổi kinh tế thị trường chỉ cần nhiều tiền nhiều của là mua được. Má, tới trong giờ làm việc con chỉ sợ ba giận la sùm. La hay đánh cũng phải gặp để ngăn chặn kịp thời. Má nói gì các con phải hùa theo. Má yên tâm đi, con kiên quyết phản đối cái trò ông sếp nào cũng đua đòi cặp kè một ả thư ký riêng. Không sớm thì muộn cũng thân bại danh liệt à.
Ủa chị ba, có chuyện gì quan trọng mà cả ba mẹ con cùng tới viện vậy? Dạ chào chú. Chào cháu. Chào anh. Sao qua viện mới công tác tốt chứ? Dạ cũng được. Tôi có chuyện riêng cần gặp nhà tôi. Anh ba họp chuyên đề cả buổi sáng ở ủy ban. Họp xong chắc anh ba về nhà luôn. Bộ anh ba không nói cho chị biết sao? Tôi tưởng... Thôi, sẵn đây tôi hỏi chú, có đúng là ông ba sắp nhận một cô thư ký riêng không? Dạ đúng không chú? Chuyện này tôi có nghe anh ba nói một lần. Do tuổi tác đã cao, trí nhớ cũng kém, phản ứng tri thức không còn nhạy bén như trước, nên anh ba định xin một thư ký riêng là nam về cho đỡ một phần công việc. Vừa rồi có một cô tới tìm anh ba, nói là được giới thiệu về làm thư ký riêng, cả phòng mới hay. Vậy thì tin tụi ủy ban là đúng rồi. Con nhỏ tuổi tác mặt mũi trình độ ra sao? Không chừng lúc chị đi vô gặp cô ta đi ra mà không biết. Cô này cũng nổi tiếng lắm. Vừa gặp mặt là cô Xoa, cô Duyên phòng tôi nhận ra ngay. Cái cô Mỹ gì từng là hoa hậu thể thao đó. Mỹ Dung. Đúng, Mỹ Dung. Cháu cũng biết à. Nhưng mà vô lý thiệt. Người như cô ta thiếu gì nơi chào mời lương cao lộc nhiều. Việc gì phải đâm đầu vô chuyện này? Nè, nói trước với chú là tôi phản đối vụ này tới cùng á. Rước con đó về rồi bán cả viện này để hầu nó làm đẹp à. Rồi sau đó là tan nhà nát cửa. Không lẽ cả cái viện này không ai biết nó là ai à? Khổ quá, tôi đã nói với chị. Chỉ vừa rồi tôi mới biết cô ta được giới thiệu về. Bà này tai tiếng đời tư cả thành phố đều biết. Có hồi còn bị đồn là nhiễm HIV. Thôi về. Tưởng là tên Hành Lang thì tới nói với ông một câu là xong. Chứ nó đã sọc đến viện là động đất rồi. Về rồi tính. Chào chú nè. Bye bye. Nếu biết thư ký riêng là con đó đó, má đã chặn ngay từ đầu rồi. Cảnh cáo không cho nó dính vô cái chuyện này. Đồ cái thứ yêu nhìn nhận cũng đúng đắn gì đâu. Mới nghe tới tên là tay mình bị nhét đầy tiếng thị phi rồi. Dính vô là mang tay mang tiếng đó. Cả nhà mình phải cương quyết với ba nha. Không hiểu sao tự nhiên mà lại đua đòi vậy chứ. Thời buổi này âm phủ mà có cái đẹp á thì Diêm Dương cũng phạm tội quấy rối. Huống chi ba con làm cái chuyện môi trường mũi mắt này. Đi. Bị má mắng hay sao mặt nhăn nhăn vậy? Ba cứ vô gặp má thì biết. Các con bình tĩnh để má nói trước. Dạ. Các ngươi đi đâu về thế? Lại còn uống rượu nữa phải không? Uống rượu ở Thấu Phương Trai cùng với lũ nhỏ nhà ta đó ư? Vui vẻ quá nhỉ, có đúng không nào? Hãy cứ để cho chúng tha hồ vui vẻ đi. Trẫm rất mong lúc nào nàng cũng như thế này, lúc nào cũng vui vẻ. Các ngươi lui hết cả ra. Bà với hai đứa cứ ăn trước như mọi khi. Việc gì mà chờ tôi? Không phải chờ ăn mà là chờ đi nói chuyện khác. Chuyện gì mà quan trọng vậy? Làm viện trưởng một mình bao nhiêu năm nay không sao. Giờ sắp về hưu, viện là giảm biên chế. Tại sao tự nhiên ông lại bày đặt xin thêm thư ký riêng? À, tưởng chuyện gì? Không phải hồi này tôi thường than với bà. Công việc thì mỗi ngày một nhiều ra và bức bách, trong khi tuổi mỗi ngày một chậm chạp, không bắt kịp với yêu cầu công việc. Nhiều lúc lú lẫn, nên tôi có đề đạt với ủy ban xin một thư ký riêng. Trong yêu cầu tôi có nói rõ là nam. Xin thêm biên chế. Cả phòng tổng hợp phục vụ ông khác nào một ban thư ký. Muốn có thư ký riêng, sao không lấy cô Duyên, cô Xoa hay cậu Giọng? Bày đặt xin thêm người khác về cho nó nhiều. Bà cũng là cán bộ lãnh đạo mà không hiểu gì hết. Bây giờ làm việc gì cũng lấy tiêu chuẩn chuyên nghiệp cao làm gốc. Nếu cô Duyên, cô Xoa hay là cậu Giọng mà làm được việc á, tôi đâu cần bà nhắc làm cái gì. Với lại xin là xin vậy, chứ chắc gì đã được duyệt. Nay bà muốn tôi lạc đà già cõng nước cho tới lúc về hưu.
Mai tôi là ủy ban, xin rút lui yêu cầu, chứ có gì đâu phức tạp. Vậy mà tôi biết cô thư ký tương lai của ông đã về tới viện rồi đó. Bà lạ, bộ tôi lừa bà hay sao? Sáng nay ba mẹ con tôi tới viện, đã biết mặt biết tên cô thư ký xinh đẹp của ông rồi. Vô lý. Hôm nay chị ta đã đến viện. Cô người mẫu, Hoa hậu thể thao Mỹ Dung. Hoàng thượng, xin đừng. Sáng nay tôi đi họp, tôi không biết. Có lẽ trên ủy ban giới thiệu xuống, nhưng tôi yêu cầu là nam. Giới thiệu nữ không đúng với yêu cầu, tôi không nhận. Sự việc quá đơn giản, vậy mà ba má con bà làm nên như nhà cháy, làm ăn mất cẩn ngon. Tôi tin ông nói thiệt, nhưng má con tôi thống nhất là phòng cháy hơn chữa cháy. Phòng chống cái gì? Bây giờ ứng cử viên là Mỹ Dung, chúng con càng phản đối. Nếu ba má con bà muốn vậy, vì hạnh phúc gia đình, thì ngay cả thư ký riêng là nam, tôi cũng không nhận nữa. Bằng lòng chưa? Nè, con nói cô ta là hoa hậu gì? Hoa hậu thể thao Mỹ Dung. Ủa, sao ba chưa nghe tên này à? Tại ba không bao giờ theo dõi các cuộc thi người đẹp, đọc tạp chí thời trang nên ba không biết. Cái nhà mình nữa hả? Thiếu gì hình của cô ta. Để lấy cho bà coi. Nè, việc gì phải tìm tạp chí? Sắp đến phần quảng cáo, cô ta hiện lên bây giờ nè. Tôi có mái tóc dài ngược, làn da tuyệt vời là nhờ dầu gội và kem thiên nhiên. Hơn tất cả những thứ mà bạn đã dùng, hãy đến với dầu gội và kem thiên nhiên. Tươi đẹp là nhờ vào dầu gội và kem thiên nhiên. Trơ trẽn, ngay cả Tây Thi biết mình đẹp á, cũng không dám vỗ ngực nói mình đẹp. Huống gì con hoa hậu này ổng nhôm dách à. Đậu được hoa hậu chắc phải đút lót cho ban giám khảo á. Dầu gội và kem thiên nhiên, hàng nội 100%, mà dám nói là trên hết tất cả. Xạo quá đáng đó ha. Quảng cáo vậy để giết hàng nước ngoài, chẳng khác nào phá luật đầu tư và chính sách mở cửa của nhà nước. Thật ra đây cũng chỉ là loại quảng cáo đồ tắm trá hình thôi. Ông thấy sao? Hả? Sao? Tôi không hiểu thiên hạ khen đẹp ở chỗ nào. Hình cũng xấu. Tờ này nữa nè ba. Tôi không biết là cái đẹp thời nay dựa theo tiêu chuẩn nào. Tôi chỉ cho 3 điểm. Nếu không trang điểm thì còn có 2. Tóm lại, ông còn muốn việc cô ta làm thư ký riêng nữa không? Bà này lạ thiệt. Tôi đã nói không trước khi coi hình cô ta rồi mà. Quang ơi, chí sáng suốt của bà. Nhưng nội dung quảng cáo kêu gọi con người gắn bó với thiên nhiên, lại là một tầm nhìn dũng cảm, đúng với chiến lược bảo vệ môi trường toàn cầu của thế kỷ thứ 21. Rất hợp với tinh thần nghiên cứu và hành động của viện. Không phải thế. Thiếp không hề có ý hại hoàng thượng. Thiên nhiên ở đây là tên loại dầu gội và kem dưỡng da, chứ đâu có phải là thiên nhiên môi trường. Nếu không mượn cớ quảng cáo hàng hóa, thì làm sao một tuyên ngôn bảo vệ môi trường hay như vậy có thể xuất hiện trên màn hình tivi mà không tốn một đồng chi phí tuyên truyền nào? Không có dài dòng nữa. Xin nhắc lại, bây giờ có nhận cô ta nữa không? Nhất định không. Tuyệt đối. Nghe rõ chưa? Kể cả Tử Vi với Tiểu Yến Tử cũng phải giữ kín. Tóc em ơi hãy thôi bay, cho gió ngừng thổi cho mây mơ màng. Xin báo tin vui cho cả phòng. Báo Phụ Nữ cuối tuần á mới đăng cái bài thơ của tôi, bài Tóc Thôi Bay. Nay lại đăng thêm một bài nữa, nhân ngày Phụ Nữ 8 tháng 3. Trời ơi, ngày 8 tháng 3 em là chồng để anh quá thành em một ngày. Cha này xạo. Ý, hình người đẹp in trên bìa này. Sắp về làm thư ký cho viện trưởng á. Cô này là Mỹ Dung, hoa hậu thể thao. Làm gì có chuyện gì đây? Sự thật đó. Coi kỹ đi. Nàng này phấn son vô cũng được, nhưng cứ xa mỹ phẩm 2 bước chân thôi, từ điểm 10 rớt xuống điểm 2 liền. Nàng cũng là giám đốc công ty vận chuyển tai tiếng lớn nhất trong giới người mẫu, đã từng đánh đổ 2 đời giám đốc nhà nước rồi đó. Nè, đang giờ làm việc, anh làm việc của mình đi, đừng lo chuyện người khác. Xin lỗi, nhận người đẹp tai tiếng này á cũng là việc mệnh hệ của viện.
Tôi không thể không có ý kiến được. Rồi cái máy vi tính này nữa, trợ chứng với tôi rồi. Đang tìm cái bài thơ dở dang mà lại hiện ra toàn chữ Anh không à. Anh Nguyên, lại chỉnh giùm tôi anh Nguyên. Có đủ bằng C anh văn bằng Z vi tính mà sửa không được à? Toàn là bằng thiệt, nhưng mà văn không ôn, võ không luyện thì cũng rớt hết. Thiệt tình nha, cái chất tôi á hợp là một nghệ sĩ hơn là nhà khoa học. Mỗi tháng lãnh dăm đồng lương khoa học để nuôi thơ bằng máu nóng trái tim mình. Mỗi tháng làm dăm bài thơ tình để nuôi em bằng tình trên trang báo. Anh Nguyên ơi, làm ơn giúp tôi. Trời ơi, tôi thích cái chữ nội mà nó hiện lên chữ ngoại hoài nè. Mệt với cậu quá. Tôi đã nói cả 100 lần rồi. Khi màn hình hiện lên tiết danh mục á, cậu cần chọn cái gì, nhấn cái đó, màn hình sẽ hiện ra thôi. Tôi đâu có quên. Nhưng mà kẹt một nỗi á, toán lớp 12 thì tôi làm được, nhưng mà không hiểu sao toán lớp 5 tôi quên. Bây giờ tôi muốn bắt đầu từ trang trắng này nè, để làm một bài thơ về ngày 8 tháng 3, gửi cho báo Phụ Nữ cuối tuần. Xong rồi tôi mail luôn cho người ta. Xong rồi đó. Cảm ơn anh nhanh Nguyên. Tháng 3, tháng 3, tháng 3, ngày nào cũng 8, để ta thương nàng. Hôm nay làm việc nghiêm túc quá ha. Dạ, chào viện trưởng. Chào viện trưởng. Cậu Đồng, vào phòng tôi một chút. Dạ. Cậu có biết cô Mỹ Dung nào đó đang chuyển về đây để làm thơ ký riêng cho tôi không? Dạ thưa anh, sáng nay cô ta có đến, nhưng anh đi họp. Tôi hẹn cô ta đầu giờ chiều quay lại. Cậu thấy cô ta ra sao? Hóa ra là cô Mỹ Dung, hoa hậu thể thao. Nhìn tận mặt thấy cũng thường thôi, chứ không đẹp như hình in trên báo. Nhưng vấn đề là cô này đủ thứ tai tiếng. Tôi thiệt khó xử trong vụ này. Nhưng cậu cũng biết, tôi đề nghị xin một nam thơ ký chuyên nghiệp để đỡ đần công việc cho tôi. Chứ một đứa con gái để trang trí, thà tôi làm ráng còn hơn. Thưa anh, đây là một yêu cầu hoàn toàn chánh đáng. Nhưng anh sắp nghỉ hưu, mà nhận về một cô thư ký thì rất mệt. Bây giờ ủy ban giới thiệu về, mình không nhận còn mệt hơn. Cậu chơi cô ta thường, trước mặt vợ con tôi cũng nói vậy. Nhưng phải công nhận cô ta đẹp. Anh gặp rồi. Trưa nay con Thu cho tôi coi hình trên bìa tạp chí thời trang. Rồi thấy cô ta trên quảng cáo dầu gội, kem dưỡng da, thiên nhiên ở tivi. Dạ thưa, đúng là cô ta có đẹp. Tại lúc sáng tôi nhìn thoáng. Tôi chưa thấy ông sếp nào dùng nữ thư ký già và xấu cả. Nên cô Mỹ Dung này có đẹp thì cũng chẳng có vấn đề gì. Mà tại sao chúng ta lại sợ các cô gái đẹp chứ? Tục ngữ đã có câu, người đàn ông sao thì người đàn bà vậy. Mình có bản lãnh một cây, ắt sẽ khắc chế được tai họa. Vậy thủ trưởng tính nhận hả? Dương mắt ở chỗ trong nhà chưa tỏ ngoài ngõ đã thông. Cô ta chưa về, vợ con tôi đã biết. Bà và hai đứa con tôi phản đối kịch liệt. Ngày xưa tôi thà hy sinh gia đình để giữ vững sự nghiệp khoa học. Bây giờ sắp về hưu rồi, phải lấy gia đình làm gốc. Hiện giờ bà lại là chủ kinh tế gia đình. Kẹt thiệt đó. Còn nữa, cô ta là do ủy ban giới thiệu xuống. Nếu tôi không nhận, thành ra thiếu tế nhị. Biết đâu cô ta lại là con cháu thân thiết của ai đó. Chuyện này dễ ợt. Mấy cô người đẹp vào việc chuyên môn, tìm đâu cũng ra lỗi. Anh cứ lập ra một hội đồng thử tay nghề.
Cô ta không đạt yêu cầu, hội đồng từ chối. Chứ đâu phải anh mà sợ mất lòng trước ủy ban. Có lý. Cậu thu xếp giúp tôi chuyện này nha. Dạ. Tháng 3, tháng 3, tháng 3. Tình em nhưng cũng chính là tình anh. Chưa đã lắm. Tháng 3, tháng 3. Chà, đang nhập hứng trong dòng thơ tình, tự nhiên nàng đi xe xuất hiện ngay trong sân diễn. Tới rồi hả? Kìa. Ui, chảnh dữ. Người mẫu thời trang có khác, thay mốt mới nữa rồi kìa. Ăn mặc bó như vậy á, chẳng khác nào mời anh đến thăm quê em. Anh Nguyên, ra mà coi nè. 10 giờ sáng một bộ, 1 giờ chiều một bộ. Cô nàng tưởng đây là sàn diễn thời trang chắc. Thưa anh, đối phương đã tới. Sao cậu mất bình tĩnh vậy? Nhớ thực hiện đúng theo tinh thần đó nghe. Dạ anh an tâm. Em chào các chị. Chào anh. Thưa anh, chú Ba Điền tới chưa? Chú Ba đang chờ cô. Dạ. Mời cô. Cảm ơn anh. Không có chi. Vậy mà anh nào cũng lé cả mắt. Anh Đồng, em sắp 2.000 điểm rồi đó. Ngày nào cũng luyện chưởng, cuối cùng đã tìm ra quy luật. Phải thừa nhận rằng nàng có học hơn khi lên bìa ảnh tạp chí và khi lên quảng cáo. Chỉ có điều là bác Ba rồi đến chú Ba. Ngày mai cháu gọi chú là anh thôi. Để rồi coi nha, để coi tôi nói có đúng không nha. Người đẹp trong mơ thì thành thơ, người đẹp sờ sờ thì tắt hứng. Phải đổi lại chỗ này không? Thưa chú. Chờ một chút nha. Tôi đang bận việc. Dạ. Chuyện gì vậy? Thưa, cháu là Mỹ Dung, được ủy ban giới thiệu về làm thư ký cho chú. Rất hoan nghênh. Nhưng công việc ở viện rất phức tạp, đòi hỏi không những nhiệt tình mà còn rất đa năng. Không biết có thích hợp với cô không? Thưa, cháu đã có 4 năm làm thư ký cho giám đốc của 4 công ty khác nhau. 4 năm thuộc viện thâm niên đó. Bây giờ cô đã có những bằng gì rồi? Cháu đã tốt nghiệp Đại học Tổng hợp khoa sinh hóa, 2 ngoại ngữ Anh, Pháp đều bằng C. Tiếng Nhật, tiếng Hoa đều có thể giao dịch được. Ngoài ra cháu còn tốt nghiệp khóa đào tạo thư ký giám đốc cao cấp và có thể sử dụng vi tính thành thạo. Rất giỏi. Và tôi tin cô. Có điều bây giờ các bằng cử nhân, ngoại ngữ, vi tính, thậm chí cả bằng tiến sĩ là một thứ mốt của nhiều loại người. Họ mua chứ không phải học để có. Trong khi một viện khoa học như viện này không thể dùng những loại bằng mốt, bằng trang trí, nên chúng tôi phải sát hạch lại. Thưa chú, cháu rất vui lòng. Nếu đạt yêu cầu, đương nhiên chúng tôi nhận cô. Nhưng nếu không đạt, mong cô sẽ không trách chúng tôi. Thưa chú, cháu hiểu. Vậy thôi nghe. Cô về chuẩn bị tinh thần. Sáng mai sẽ tới đây gặp lại. Bây giờ tôi đang rất bận. Cháu chào chú. Cô về. Dạ. Em chào các chị. Chào anh. Chào anh, em về.
Sao, tốt đẹp chứ? Thưa ngày mai em còn phải đến sát hạch tay nghề. Bà đặc quá. Có đủ bằng cấp rồi. Việc gì phải sát hạch tay nghề. Nhưng cô cứ yên tâm đi. Có gì khó tôi sẽ giúp. Em cảm ơn anh. Xin chào Hoa hậu thể thao. Dạ. Nghe tên tuổi em từ lâu rồi. Hôm nay mới có được cơ hội mặt giáp mặt. Văn kỳ thanh, bất kiến kỳ hình. Em cũng rất hân hạnh được gặp anh và các anh chị ở đây. Anh là Vọng. Đầy đủ họ tên đó là Đào Kỳ Vọng. Kỹ sư môi trường học, nhân viên phòng tổng hợp. Kim thi sĩ tình yêu thuộc thế hệ thơ chủ nghĩa thực bụng ảo tinh. Em đừng có nghe chị Duyên nói đùa. Có những lúc bắt quyền em muốn hỏi, em và thơ, thơ và em ai hơn? Anh vô ý chưa bao giờ so sánh, chỉ biết rằng anh luôn kém cả hai. Dạ, anh khiêm tốn quá. Em chào anh, em về. Nếu em không khó chịu, anh xin được tiễn em. Em cảm ơn anh. Em nó còn trẻ người non dạ, đừng có quấy rối với anh Vọng. Miệng thì leo lẻo là không chấp nhận những người đẹp. Vậy mà nhỏ vừa phát tín hiệu bắt sống liền. Chị thấy em nói đúng không? Ngày xưa người ta nói người đẹp thường kèm theo sự kiêu hãnh. Còn bây giờ hả, lạ quen gì cũng dớp hết. Anh Đông, với nàng này hả, muốn hại thủ trưởng Điền cứ việc nhận về. Bảo đảm chỉ nửa năm là thủ trưởng khăn áo ra đi. Đàn bà con gái gì mà lúc nào cũng cơn cớn lên như là mời gọi. Anh ơi, quấy rối em đi. Em đừng để ý những lời chọc ghẹo ở trong phòng. Em có nghe thấy gì đâu. Thật ra cả phòng và chú Ba Điền đều không muốn nhận em. Tại sao vậy? Thì cái gì vượt trên mức bình thường đều khiến người ta nghiêm khắc và kỳ thị. Em hiểu rồi, cảm ơn anh. Xong em thích tiếp xúc với sự nghiêm khắc hơn là sự dễ dãi. Nếu em tự tin như vậy á, thì anh xin để thực tế trả lời cho em. Anh muốn nói về cuộc sát hạch. Một cử nhân hay một tiến sĩ khoa học đều thất bại dưới mắt anh nhiều rồi. Nhưng mà để một người đẹp như em mà thất bại, quả là tội lỗi. Cho nên trong cuộc sát hạch, khi cần có sự giúp đỡ, em chỉ cần ới lên một tiếng là anh sẽ có mặt bên cạnh em liền. Anh là... Anh chỉ là con số 0 ở diện này, nhưng là số vô tận ở phần thế giới còn lại ở bên ngoài diện này. Khi về đây, em sẽ biết anh là ai. Bây giờ anh không muốn anh là kẻ khoe khoang. Và anh sẽ rất hân hạnh nếu như cùng em qua quán cà phê máy lạnh xế cộng diện để uống nước. Ở đó em sẽ gặp được những linh hồn sống của viện này. Ý của anh muốn nói là những tên tuổi lớn quyết định sự sống còn và uy tín của viện. Em cảm ơn anh, nhưng xin để dịp khác. Bây giờ em phải về vì có công chuyện. Siêu sao như em mà đi xe đạp hả? Em còn nghèo mà. Với lại đi xe đạp cũng là một cách rèn luyện. Quen được anh rất thú vị. Chào anh, em về. Chào em. Sao đứng như trời trồng vậy? Người đẹp đó rồi. Ủa, anh đi đâu đây? Tôi có khách. Nàng đi rồi. Nàng lạ lắm. Tóm lại, đã quay quắt 180 độ, ủng hộ nàng rồi phải không? Ý anh sao? Tôi không quan tâm. Vậy anh không biết ông Ba Điền và anh Đồng bày ra cái cuộc sát hạch này để loại cổ hả? Tôi tán thành việc sát hạch. Cậu yên tâm đi. Nàng càng rơi vào bi kịch, cậu càng có thi hứng để đẻ ra những dần thơ bất hủ. Xin chào cậu. Chào. Dạ. Xin chào. Mời vô phòng khách. Em luôn là ẩn số của phương trình đơn giản, nhưng anh đi hoài không hết chú Ba. Alo. Ông đó à? Chuyện gì vậy? Vụ con nhỏ Mỹ Dung xong chưa? Tôi đã bàn với cậu Đồng có hướng giải quyết rồi. Tôi đã điều tra kỹ vụ này rồi. Người ta cố ý đưa nó về làm mỹ nhân kế để ông sập bẫy đó. Tin chính xác chứ không phải tin lề đường đâu. Ai có ý định đó là họ làm to, khi nghĩ rằng tôi sẽ sập bẫy. Nhưng cái chính là dù không phải là kế mỹ nhân, tôi cũng loại cô ta ra. Đúng như bà nói, phòng bệnh hơn chữa bệnh. Bà yên tâm đi. Ông phải nhất quyết chống việc nó về diện, như chống xâm lăng của chủ nghĩa thực dân mới. Tôi đã nói là bà yên tâm đi.
Tôi thấy hơi nhẫn tâm khi nhận một cô thư ký mà phải làm cả một cuộc sát hạch, giống như là báo cáo luận án tiến sĩ. Đây không phải là việc của cậu. Từ nay bất cứ ai về viện cũng phải thi thật nghiêm túc bằng luật công chức, không chỉ riêng chân thư ký. Làm lại lên các bạn. Xong chưa? Xong rồi. Xong rồi về đi. Tôi phải ở đây coi họ làm gì cổ. Nó không có cửa để vào viện này đâu. Anh khỏi phải bận tâm tương tư. Chút nữa mời quý vị ngồi đúng theo bản tên đã đặt sẵn. Sao anh ba chưa tới? Anh tới bây giờ. Ta ra kia đi. Tôi cũng muốn trao đổi với anh. Mọi người tới đây đủ chưa? Thưa anh, đủ rồi. Anh Phan An, thông thạo hai ngoại ngữ Anh, Pháp, nổi tiếng là kiêu căng khắt khe, sẽ chất vấn trình độ ngoại ngữ. Còn anh Biên là chuyên gia vi tính của viện, nổi tiếng là khó tính, sẽ kiểm tra trình độ vi tính. Tất cả cùng nhất trí theo định hướng của anh. Tôi đã nói để cho thật khách quan, trừ tôi và cậu ra, cấm mọi người ở phòng tổng hợp có mặt. Tại sao cô lại để cho cậu Nguyên và cô Xoa? Thưa anh, cậu Nguyên không tham gia vào ban giám khảo, mà chỉ làm thư ký. Anh cũng biết đó, cậu ta luôn đối lập với anh. Đương nhiên biên bản loại bỏ cô Dung do cậu ta ghi sẽ trở thành siêu khách quan. Còn việc chọn cô Xoa để trắc nghiệm tâm lý thì điểm mặt cái diện không ai hơn cô ta về khoản sát phạt bằng miệng. Thôi được rồi. Chào anh. Xin chào. Tôi cần một thư ký riêng thật sự, chứ không cần một vật trang trí. Tôi rất mong các vị thật công tâm, sáng suốt. Anh yên tâm. Thiếu 2 phút nữa là 8 giờ. Tôi hẹn cô ta đến đúng 8 giờ. Nếu sai 1 phút, tính như vi phạm giờ giấc và đương nhiên bị trừ điểm. Chào các chú, em chào các anh, các chị. Mời cô ngồi. Dạ. Như đã nói với cô, hôm nay nói lớn chuyện như cuộc kiểm tra năng lực nhân viên theo quy định mới của luật công chức. Còn nói một cách thân mật là chúng ta bước đầu làm quen nhau, với hy vọng chúng ta sẽ trở thành đồng nghiệp tốt. Cô đã chuẩn bị tinh thần chưa? Thưa, em đã sẵn sàng. Anh thấy má bắt chúng mình đến đây có kỳ không? Việc của viện chứ có phải việc nhà đâu. Cờ quá. Con trái hơn sữa trái. Mới Dung mà làm thư ký cho ba thì sớm muộn gì cũng tan cửa nát nhà. Má lo là phải. Anh ủng hộ má. Ủng hộ má hay là muốn nhân cơ hội này đến coi tận mắt người đẹp? Em đánh giá anh lầm rồi nghe. Các cô gái mang nhan sắc đi thi thố trên sân khấu, dù có là hoa hậu thế giới, anh cũng coi là bình thường. Anh nhớ đó nghe. Anh ơi, anh có biết sáng nay viện trưởng tổ chức sát hạch nhân viên ở phòng nào không? Ở trong nhà trường á. Cảm ơn. Dạ, cảm ơn. Bình tĩnh đi. Để tôi. Hai đứa con tới đây làm gì? Dạ, má biểu tụi con đến coi sát hạch chị Dung. Má không yên tâm. Má nói tới nhắc bà là phải bằng mọi giá. Má tụi con lạ thiệt. Bộ không tin ba sao? Hai đứa cứ đến đằng kia chờ nửa giờ sẽ biết kết quả. Ba, cho con vô coi được không? Không được. Còn ra thể thống gì nữa. Nè, đi ngó vô cũng được. Nhưng mà xa quá. Từ từ rồi biết hết. Cô cho biết vì sao đang làm thư ký giám đốc cho một công ty liên doanh với nước ngoài, nơi có thu nhập rất cao, lại đồng ý về viện này, nơi có thu nhập rất thấp. Dạ, thưa chú, khoa học về môi trường là nghề cháu được đào tạo và cũng là nghề cháu yêu thích. Sau khi ra trường, được một số công ty nước ngoài mời về làm việc, cháu nghĩ đây là cơ hội tốt để có thể học hỏi kinh nghiệm, tiếp thu lề lối tác phong làm việc của các nước có nền khoa học kỹ thuật tiên tiến, đồng thời cũng có thu nhập cao hơn. Cháu đã từng làm việc ở 4 công ty khác nhau và cuối cùng nhận ra một điều rằng ta về ta tắm ao ta, dù trong dù đục, ao nhà vẫn hơn. Rất thông minh. Trật tự. Cô tự ý xin thôi, hay vì lý do gì mà 4 năm cô đã thay đổi tới 4 công ty? Nghe người ta nói 3 trong 4 trường hợp cô phải ra đi vì chuyện quấy rối.
Thưa chị, em nghĩ đa số công ty nước ngoài ở Việt Nam tuyển nữ nhân viên có ngoại hình đẹp như một niềm tự hào cho bộ mặt của công ty. Nhưng có một điều em chắc chắn rằng họ không bao giờ tuyển nhân viên không có đủ khả năng đáp ứng trình độ chuyên môn cao. Đó là tiêu chuẩn của sự tôn trọng năng lực và nhân cách người nhân viên, nên trường hợp quấy rối không bao giờ xảy ra, cụ thể là đối với em. Còn việc em xin chuyển từ nơi này sang nơi khác, đơn giản vì em sớm nhận ra rằng nơi đó về lâu dài sẽ không phù hợp. Are you proficient in 4 foreign languages? Yes, I have taken C-level certificate in English, French, Japanese, and Chinese. I'm able to speak fluently all 4 languages. What language can you translate? Scientific books or documents? English and French translation is good. Japanese and Chinese are slower. Cô có biết tình hình của viện đang gặp rất nhiều khó khăn trước khi cô xin về hay không? Thưa anh, em nghĩ bản chất của công tác khoa học là không bao giờ hết khó khăn, nên em không có ý định tìm hiểu trước khi về. Giỏi. Lỡ không phải khó khăn về khoa học mà khó khăn về cơ chế, và cô không vượt qua được khó khăn đó thì sao? Thưa chị, em còn rất thiếu kinh nghiệm sống, nhưng em tin rằng ở đâu cũng vậy. Gái có công, chồng không phụ. Chút nữa việc nhận cô sẽ không phải do tôi quyết định, mà do tất cả mọi người ở đây bỏ phiếu. Nếu số phiếu không chấp nhận qua bán thì cô sẽ phải ra đi. Cô thấy sao? Thưa chú, đó là chuyện đáng tiếc khi nguyện vọng không được đáp ứng. Song cháu phải tôn trọng. Cô sẽ vui lòng chuyển đi nơi khác chứ? Đành phải như vậy, nhưng em sẽ tìm một viện hay một cơ quan về môi trường khác. Có thể là thành phố này, hoặc cũng có thể một nơi rất xa, để một ngày nào đó chứng minh được rằng ở đây không nhận em là một điều đáng tiếc. Cô có biết trả lời như vậy là biểu thị một sự kiêu ngạo tối kỵ của tuổi thanh niên, và đặc biệt nhất là lúc xin việc làm. Thưa chú, nếu chú nghĩ đó là biểu hiện của sự kiêu ngạo, cháu thành thật xin lỗi chú. Cháu nói điều đó chỉ để bày tỏ một sự thật. Cháu xin về viện không phải do đang thất nghiệp, mà cháu nghĩ rằng mình xứng đáng được chấp nhận. Cô nói biết sử dụng máy vi tính thành thạo. Cô thảo 2 văn bản tiếng Việt đã đặt sẵn ở bên, ra tiếng Anh, tiếng Pháp. Khoan đã, chưa kiểm tra trình độ tiếng Hoa và tiếng Nhật. Thưa, viện mình không ai thông thạo tiếng Hoa, tiếng Nhật. Vậy tạm nghỉ. Cậu kiếm người thông thạo tiếng Hoa và tiếng Nhật về đây. Chúng ta tạm nghỉ giải lao 1 giờ. Việc gì phải nghỉ? Anh Nguyên đây không thông thạo tiếng Nhật, tiếng Hoa hay sao? Cậu biết à? Sao không cho tôi biết? Vì thế anh không cần biết, nên tôi không nói. Xin lỗi, tôi quên. Anh Nguyên đã có thời gian từng đi giảng ở Nhật và Đài Loan, nhưng do từ thời viện trưởng cũ không trọng dụng nên lâu rồi tôi quên. Vậy cậu kiểm tra cổ theo đúng tinh thần của tôi đi. Kekyonis Omeru Tameni Sonna Mensetro Ukina Berebanadai Kuiken wa ikan nga desu ka? Sumimasen, koheide zenino mesasu dattara. Donakibishi kutemo yoroshiku ukimasu. 你有没有认得出在这里有神志还是公信的事情啊？ Trình chuẩn ngộ liên quan tới phút kỷ niệm trai chàng trả trẻ chưa chưa hồ. Cảm ơn. Tôi đã kiểm tra xong. Mời cô đánh văn bản. Dạ. Máy bị nhiễm virus nhẹ và có hiện tượng nhiễu trong bộ nhớ. Cô có khắc phục được không? Hay để tôi giúp? Đây không phải nhiệm vụ của em, nhưng nếu anh cho phép, em có thể làm được. Cô làm đi. Dạ. Dạ thưa anh, em đánh văn bản chứ? Thôi, khỏi đánh. Xong rồi. Cảm ơn. Dạ cảm ơn. Cô nên sát hạch qua về tâm lý. Dạ thưa, tôi đủ rồi. Cô ra ngoài nghỉ một chút để chúng tôi trao đổi. Dạ.
Một cô gái toàn diện. Bỏ phiếu thuận hay phiếu chống? Thuận. Ba có được cô ta giúp việc làm ai đó. Ừ. Mình đã làm quen đi. Trình độ Anh Pháp thuộc loại giỏi. Trình độ Hoa Nhật giỏi. Trình độ sử dụng máy vi tính giỏi. Còn trẻ có khả năng như vậy là bất ngờ, nhưng không thể nhận cô ta được vì quá kiêu ngạo. Nay tôi cần một số phiếu ủng hộ để trả cô ta về lại ủy ban. Một thư ký riêng như cô này luôn làm cho hệ số an toàn của các thủ trưởng thấp xuống. Bây giờ chúng ta tiến hành cuộc bỏ phiếu kín một cách dân chủ. Tôi mong rằng ý kiến chỉ đạo của tôi được tôn trọng. Thú thật tôi rất bất ngờ về trình độ của Dung. Anh cho rằng... Thật tình tôi không nghĩ những người đi thi Hoa hậu, đi làm người mẫu thời trang lại có trình độ cao. Chị Dung biết không, em rất ngưỡng mộ chị cũng như những người mẫu khác. Nhưng mà chỉ trên hình thôi, chứ nghe dư luận thấy toàn tai tiếng. Điều đáng buồn đó cũng có ở một số ít người. Nhưng theo chị nghĩ, cách tốt nhất là sống sao để chứng minh cho mọi người thấy rằng mình không phải như dư luận chứng nghĩ. Qua cuộc sát hạch này, Dung đã chứng minh được điều đó. Tôi tin chắc rằng Dung sẽ được nhận vào viện. Cảm ơn anh đã có lời khen. Tôi cũng mong nguyện vọng đó sẽ đạt được. Chị Dung, từ nay chúng mình là bạn nha. Rất vui lòng. Vậy là 5/5. Tất cả đồng ý nhận cô Dung. Tại sao lại 5/5? Như vậy là các người đã bỏ phiếu chống lại tôi à? Tôi đã nói thẳng ý muốn của tôi rồi. Tại sao lại có kết quả như vậy? Làm giám khảo, tiêu chuẩn đầu tiên là phải trung thực. Tôi không thể bỏ một phiếu trái với kết quả. Nhưng chính anh cũng bỏ phiếu thuận. Tại sao cậu không hiểu điều tối thiểu của một cuộc bỏ phiếu? 100% thuận, 100% chống là một điều bất bình thường. Vì lý do đó tôi phải bỏ phiếu thuận. Ai ngờ. Tôi cũng nghĩ vậy, nên bỏ phiếu thuận. Tôi bỏ phiếu thuận vì muốn cho con nhỏ về đây làm, để viện trưởng liên tục lên tăng xong. Thôi giải tán. Nói tóm lại là các người đã cố ý hại tôi. Cậu Huyên ở lại. Phải nói là cô ta quá giỏi, nên tôi không thể bỏ phiếu chống. Quá giỏi hay là quá đẹp? Cô thấy đẹp chứ tôi chỉ xếp hạng trung bình. Cậu viết lại biên bản làm sao cho việc nhận cô Dung chỉ là bất đắc dĩ vì nể ủy ban. Còn riêng cái vụ bỏ phiếu và kết quả bỏ phiếu coi như không có. Tôi không thể bóp méo sự thật. Và tôi tin chắc rằng anh cũng bỏ một phiếu thuận thật với lòng mình. Cậu muốn viết sao thì viết. Nếu cô ta làm loạn lên ở viện này, cậu sẽ là người chịu trách nhiệm đầu tiên. Má ở đâu? Dạ má ở trỏng á. Hai đứa nó về nói hết chuyện ở viện rồi hả? Chỉ đuổi cổ có một con nhỏ mà cũng biết cách đuổi. Đến lúc trúng kế mỹ nhân tan tành sự nghiệp, lúc đó mới thấy lời tôi đúng hay sai. Tưởng nắm chắc phần thắng trong tay, ai ngờ sự thể lại diễn ra như thế này. Chính ông cũng bỏ phiếu thuận cho nó còn nói gì nữa. Phải mà, nó đẹp quá mà. Nó đẹp đến nỗi mờ cả mắt ù cả tai mà. Không ai còn thấy tai họa cũng như tai tiếng của nó nữa. Con đã nói với má rồi, cô ta có năng lực tốt. Còn chuyện tai tiếng như má nghe dư luận á, đó không phải là cơ sở pháp lý để giải quyết vấn đề đâu. Con nghĩ á, nếu mà má tận mắt chứng kiến cuộc sát hạch đó, má sẽ thông cảm với bà. Câm ngay. Má chưa hỏi tội hai đứa tụi bay đó. Sai tụi bay tới viện để canh ba tụi bay, cuối cùng ngồi uống nước với nó, về khen lấy khen để. Tôi nói với ông biết trước, ông mà bị tai họa từ nó hả, tôi sẽ ly dị với ông đó. Hả? Được,
Để tôi qua trao đổi với viện phó, rồi bàn lại với anh sau. Trời ơi, sắp lập thêm kỷ lục mới rồi. Wow, vụ ly hôn của người mẫu Thi Thi ly kỳ quá. Vậy hả? Giọt sương, giọt sương, giọt sương, ngàn năm sắc ngọt, ánh đường là em. Tuyệt vời. Vị ngọt, vị đường được thay là sắc ngọt, ánh đường. Đây là một khám phá mới, cũng hơn cái tụi làm thơ theo trường phái xoay ngang lật ngược, được gọi là tân thời bây giờ. Được nhận vào viện là có công của anh đó nghe. Dạ em cảm ơn anh. Đừng cảm ơn. Anh nói không phải kể công, mà để em hiểu anh. Sau này trước mặt anh chị em trong phòng, anh có nghiêm khắc với em hơn người khác, em cũng thông cảm. Đó chỉ là quy tắc ứng xử tế nhị. Tại sao vậy? Vì em mới về, đương nhiên sẽ có nhiều người xét nét với em hơn. Và với một cô gái đẹp, không nghiêm khắc, người ta rất dễ hiểu lầm là anh có sự thiên vị. Anh nói như vậy, em hiểu vì sao tục ngữ có câu hồng nhan bạc phận. Em chào các anh, các chị. Xin giới thiệu với tất cả mọi người trong phòng. Kể từ hôm nay, cô Nguyễn Thị Mỹ Dung chính thức là biên chế của viện ta, với chức danh thư ký riêng của viện trưởng. Ê, sao bảo sát hạch để loại rồi mà. Nó không dốt như mình tưởng. Giọt sương, giọt sương, giọt sương, em là sắc ngọt, ánh đường diễn ta. Anh xin tặng em. Làn nhung mát mịn sương mai, để 1 cộng 1 thành 2 bông hồng. Đây cũng là một câu trong bài thơ Sương Yêu của anh, sẽ được đăng trên báo Văn nghệ thành phố số mới nhất. Em xin cảm ơn hoa và thơ của anh rất nhiều. Thưa anh Đồng, chị Xoa, chị Duyên, anh Nguyên và thi sĩ Kỳ Vọng, được về công tác ở viện là ước mong và vinh dự của em. Tuy nhiên do còn non tuổi đời, ít tuổi nghề, em rất mong được các anh, các chị giúp đỡ chỉ bảo để em có thể tiến bộ và hoàn thành tốt nhiệm vụ. Bây giờ mời cô Mỹ Dung theo tôi qua phòng anh ba nhận nhiệm vụ. Dạ. Sáng nay cô kéo bàn ra đó hả? Tôi hơi đâu mà chuyển dịch bàn ghế cho nó mệt người. Hả? Người đẹp gì mới xuất hiện có ít phút à. Cả chàng tóc xanh lẫn chàng tóc đốm thi nhau mắt để trên đầu, dấp lên dấp xuống. Tôi dám cá là bữa nay viện trưởng cũng dấp luôn. Em thấy có vẻ bề bộn. Nè, cấm em không được bình luận hay tự ý đụng chạm sắp xếp lại bất cứ thứ gì trong phòng, kể cả gạt tàn thuốc. Đã 4 đời trưởng phòng tổng hợp bị thay chỉ vì muốn lập lại trật tự bề bộn này. Em không hiểu. Em không hiểu à? Đối với viện trưởng, những thứ bề bộn này lại chính là một cái trật tự riêng của ổng. Em phải cố nhớ điều này nếu muốn làm việc lâu dài. Viện trưởng là người rất thoáng với những nguyên tắc chung của cơ quan, nhưng lại khắt khe tới mức cực đoan với những nguyên tắc riêng thuộc cá tính ổng. Nếu tôn trọng được điều này, dù em có bất tài hay vô dụng, vẫn được tín nhiệm và trọng dụng. Em hiểu. Thưa, nếu cần sử dụng máy vi tính cho công việc, em sẽ sử dụng máy nào? Máy vi tính à? Nếu xin một máy vi tính đột xuất ngoài kế hoạch, phòng tài chánh khó duyệt lắm. Nhưng em cứ thử hỏi viện trưởng coi. Em cảm ơn anh nhiều. Chào. Chào viện trưởng. Chào viện trưởng. Cậu Đồng đâu? Cô Mỹ Dung tới nhận việc chưa? Cái tật đi muộn về sớm của mấy cô ngôi sao này như là một thứ mỹ phẩm cao cấp dùng để trang điểm. Không ngày nào là không có lời kêu ca trên mặt báo. Phải uống nắng ngay từ đầu mới được. Dạ kính thưa viện trưởng, cô thư ký xinh đẹp của viện trưởng đã có mặt ở đây ngay từ đầu giờ. Anh Đồng đang giao việc trong phòng viện trưởng. Vậy thì tốt. Hôm nay tôi đến hơi trễ một chút, vì sáng ra là đã bị bà xã lên tinh thần cho tôi.
Sợ tôi không đủ vững vàng trước cô thư ký xinh đẹp này. Cái thời buổi gì kỳ cục, ở đâu cũng gặp những loại người thấy người ta tài thì ghét, thấy người ta tốt lại khinh, thấy người ta đẹp lại ngán. Có chừng. Đừng đánh Viện trưởng. phải chứ. Viện trưởng, anh Điền, anh Điền, gọi xe cấp cứu. Anh Điền, sao vậy? Chú sao vậy? Kêu xe cấp cứu chưa? Tôi lộn số. Khỏi. Đưa vô trong đi. Mặt tôi. Để cho dìu chú. Mặt tôi. Đố cách gì? Hồi nãy viện trưởng giả bộ hay té thiệt. Để mặt tôi. Để mặt tôi. Chú, để cháu giúp chú nha. Để mặt tôi. Để mặt tôi. Trời ơi, thiệt 100% luôn chứ gì nữa. Nhưng mà có điều thiệt tình. Hôm nay là một ngày thật thú vị, đầy chất thơ. Tôi đề nghị chúng ta đi uống cà phê để thảo luận về đề tài người đẹp và viện trưởng. Tôi sẽ bao bằng tiền những bút của cái bài Xương Yêu á. Hoan hô thi sĩ kỳ vọng. Đây là đề tài khoa học tâm lý môi trường cỡ tiến sĩ à nha. Mà nè, có ai dám đánh cá với tôi là viện trưởng nhất định sẽ bị rớt sớm vì tội quấy rối không? Em đồng ý. Xuống căng tin hội thảo đề tài mới cho vui anh Nguyên. Cảm ơn, để khi khác. Có cần quay y tá xin một miếng dầu nữa không? Chú đỡ chưa chú? Cảm ơn, đỡ rồi. Cô vào toilet rửa tay đi, rồi ra đây nói chuyện. Dạ. Tôi đã nói với cậu hàng trăm lần về việc thu xếp bàn ghế trong phòng này làm sao cho nó gọn gàng khoa học. Thiệt là xấu hổ mỗi khi tiếp khách quốc tế phải đi ngang phòng của cậu. Chẳng khác nào một kho bàn ghế phế thải. May mà trật chân một chút, nếu không thì tai biến mạch máu não. Cậu tính với tôi làm sao đây? Chuyện hết sức quan trọng và nghiêm túc như vậy mà cậu tưởng là trò cười hả? Long lanh thế gian, gió xuân đùa bâng khuâng hoa lá, tiếng ai cười sức sống chưa tràn. Kìa dáng em sao yêu kiều, có em đời long lanh tiếng ca, có em đùa lung linh hoa lá, có em người sức sống chưa tràn là đóa hoa